ngon lành luôn mọi người. Mình để cho nó ăn luôn mọi người. Cái mít đó là của nó rồi đó, của sóc con rồi đó. Ăn thoải mái đi, dòm nó gì nữa. Sóc con chậm mít bà con ơi, bớ người ta có con sóc ăn chậm mít.